mọi người nha. Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay anh tôi thì hơi đơn giản xíu. Không có làm gì cầu kỳ hết, nấu cơm ăn thôi. Vâng. Hôm nay ở chỗ của mọi người sao rồi? Có ổn không mọi người ơi? Hôm nay chỗ em cũng tạm ổn bình thường mọi người. Chúc mọi người ngày mới nhiều sức khỏe nha mọi người. Hôm nay anh em mình tiếp tục làm một cái cà diếp mới. Nói chung là cái cà diếp này cũng đơn giản thôi. Từ làm cái món ẩm thực ăn với lại trò chuyện cùng đại gia đình của mình nha. Hôm nay mình làm món gì giờ tao? Giờ cơm mình đã nấu xong rồi, giờ mình chỉ chiên cá, mình làm cơm chiên cá mặn nha. Wow. Hôm nay mình thay đổi cái món mới mọi người ơi. Làm món cơm chiên cá mặn. Bữa nay coi cái anh đầu bếp này tay anh nấu như thế nào nha. Rồi bây giờ anh hiện tại đang chuẩn bị đồ lên mình nấu nướng nha mọi người. Rồi bây giờ trước khi mình làm cái món cơm chiên cá mặn này thì mình sẽ cần những nguyên liệu gì đây anh Tạo? Chiên cá. Đây là cá này là khô đù nha mọi người. Là khô lù đù hả? Ừ. Còn nấu sốt của con cá Lý Châu nè. Này khô đồ ở nhà không mình mua có sẵn á, nghe mọi người, để mình chế biến làm món cơm chiên cá mặn cho mọi người xem nha. Thì mình tận dụng lại để mà mình ăn những ngày tránh dịch nha mọi người. Về có chi mình dùng nấy thôi, mà cái món này mình thấy là cũng ngon và hấp dẫn á. Bông tỏi nha. Giờ phải bồng tỏi đúng không? Nguyên liệu mình chuẩn bị gì này? Cái này hộp vịt là làm gì ta? Lát mình đập mình để vô cho cơm nó được ngon hơn. Ồ. Nay lại anh Tạo đầu bếp tiếp tục trổ tài nha mọi người ơi. Xé cá nha. Nó nóng mọi người ơi. Chỉ là để nãy giờ nha. Giờ còn nóng. Này mình chiên xong rồi bắt đầu mình xé từng miếng nhỏ ra nha mọi người. Thì nó xé ra cho mình dễ ăn hơn. Xé mình gỡ xương ra. Để xương luôn được không? Được. Giờ không thích bỏ xương, ăn luôn xương luôn. Được không? Được không? Được. Lát không ai rảnh rồi chở phải đi móc. Ăn cá mà nhỏ nhả xương ủng, cá này là theo là ăn xương ăn luôn là gì? Nhai xương rồi nước xương luôn. Không được nữa. Chứ chỉ bỏ. Phí không? Ừ. Ra mà chợ thấy sao? Rồi ra chợ buổi sáng này vắng tanh. Ngày 11, 12 giờ trưa, giữa đông, đâu ra. Ở trong làm chợ chưa mở cửa nữa mà. Xong rồi đó hả tao? Xong rồi nha mọi người. Đây là cái cá nãy giờ Tạo Nobita mình xé xong nha mọi người. Giờ tới mình là rửa rau dưa leo thôi. Hôm nay dịch vẫn còn chưa có hết cho nên cứ đi là loay hoay vòng vòng trong nhà không mọi người. Ra đường thì phải đeo khẩu trang suốt. Và trên Sài Gòn này á, những người mà đi làm á đều phải là chích 2 mũi hết mới được đi làm nha mọi người. Rồi bây giờ hiện tại thì cơm chín rồi nghe mọi người. Giờ mình bới cơm ra đi. thì trước khi mình làm cái món cơm chiên cá mặn này là mình phải bắt cái nồi cơm lên trước để đó. Rồi sau khi cơm chín rồi á mình mới bắt đầu pha chế thêm nữa nha mọi người ơi. Đóng nha. Cái này mình múc cơm ra với một cái số lượng mà mình vừa đủ ăn thôi nha mọi người. Rồi sau đó mình mới bắt lên bếp chảo. Đây. Bếp chảo mình chuẩn bị sẵn để cho nó nóng. Đó, rồi sau đó mình bắt lên mình chiên thôi.
Như đây chắc ăn được ha. Ừ? Như đây chắc ăn đủ rồi ha. Như là tôi ông ăn là dư sức rồi. Nhà có hai anh em mình mà. Vô cái luôn bà đấy à. Trời ơi. Vậy. Nút nhảy ra vô cái luôn rồi. Nghèo khổ mà đến nỗi mà tới cái nút dặn cái bếp ga nó vụt văng ra luôn rồi mọi người ơi. Cho tỏi vào. Tỏi đã vàng rồi thì mình cho cơm vào. Đây là mình làm theo cách của mình nha. Mẹ mày. Ai có cách nào ngon hơn thì mọi người làm nha. Mọi người nào có cách làm ngon hơn á thì có gì đóng góp ý kiến dưới phần bình luận nha mọi người ơi. Đéo. Đéo và đéo. Ok xong. Đây là cái cách của đầu bếp anh Nobita tạo thì từ xưa đến nay ảnh thấy cái cách anh làm thì rất là ngon cho nên ảnh áp dụng vào cái cách của ảnh. Thơm chưa? Thơm chưa? Thơm chưa? Quá thơm chứ. Người làm ấy đứng ở trong á không có thơm đâu, nhưng mà người đứng ở ngoài á trời ơi nó bay cái mùi nức nở chịu không nổi luôn á. Mày đừng có bốc phát. Biết là tỏi đúng không? Đây mình bỏ cơm vào á mọi người, mình bỏ lên chảo mình xào cho nó chiên cho nó vàng, hơi vàng cơm lên. Cái đây mình dầm ra cho cơm cho nó đừng có dính cục á mọi người. Mình cho một tí muối vào nha. Rồi bắt đầu mình nêm thêm nha mọi người. Đó mà đặt nêm cái bỏ muối vào cái cách Tôi năm nay gần ghê chưa? 45 tuổi mà tôi chưa gặp trường hợp nào giống như cái thằng này. Nhìn cái mặt của nó là thôi thua. Ây da. Bất cẩn quá. Đồ ngu. Đồ ăn hại. Rồi giờ tiếp theo nữa là mình đập hột vịt bỏ vào chén nha mọi người. Thay vì mình nhầm bạn thì làm đập hột vịt đổ vào trong chảo luôn, trực tiếp luôn thì cũng được, nhưng mà nó sẽ không được hay mấy. Khi mà mình đập vào chén là mình quậy đều lên là mình cho vào chảo để mình Nếu mà đập hột vịt bỏ vô nồi chảo luôn thì cũng được bình thường, nhưng mà sợ Đúng rồi. cái là sơ suất cái là nhiều khi hột vịt nó bị húi á là toan luôn cái chảo. hoặc là cái vỏ hột vịt đó nó sẽ rớt xuống đó thì mình ăn vô thì nó không có tốt nha mọi người. Cho nên tốt nhất là mình Đập lại chén chứ đập lại đi, chén có gì trước. mình bỏ cái này thôi. Được không? Này mình đảo đều lên cho hột vịt nó vừa. Này mọi người làm hột gà cũng được nha mọi người. Gà hột vịt gì cũng được. Có gì nhà có gì thì mình cứ tận dụng cái này, không cần thiết là phải hột gà. Đảo đều, trộn đều cơm với vịt lên. Anh làm cái món này được mấy lần rồi anh ta? Nhớ Nhiều quá không nhớ hay là được lần 2 lần không nhớ?
nhiều khi thích ăn thôi, ai đâu nhớ. Nhiều khi thích ăn với lại lâu lâu mình muốn đổi khẩu vị đó. Đó, cái này là lúc này là hột vịt nó đã hòa tan với lại cơm rồi, cũng đã khô lại rồi. Khi đập hột vịt vô là thấy hột cơm nó bời rồi ở liền, thấy không? Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Rồi lúc này mình đổ cái mặn vô. Rồi kế tiếp là bắt đầu mình cắt dây leo ra nha mọi người. Cắt leo ra mình trang trí ra ngoài dĩa, rồi sau đó mình đợi cơm chín thôi, đem ra ăn thôi. A few moments later. Rồi món của tôi đã làm đã hoàn thành rồi nha. Xong rồi nè mọi người. Mọi người Đen, nhìn nó đen. thấy bắt mắt không? Wow, Đó, anh em tôi chỉ ăn đơn giản như thôi. ăn đơn giản vậy thôi đâu. Dữ thiệt chứ. Đó. Đơn giản của Tạo ở đây mọi người. Wow. Nhìn quá bắt mắt như mọi người ơi, quá hấp dẫn luôn. Mày đừng có bốc quét. Một chén nước chấm tương ớt siêu cay luôn nha mọi người. Wow, ngày hôm nay được ăn cái món cơm chiên cá mặn của anh Nobita Tạo nấu nha. Hấp dẫn quá mọi người ơi. Ăn muỗng nha mọi người. Không ăn đũa. Rồi bây giờ mình chuẩn bị ra ăn thôi nha mọi người. Đói bụng quá. Đợi Tạo Nobita mình nấu ăn. Mà mình đứng ở ngoài mình chịu không nổi luôn á cả nhà ơi. Bụng nó kêu cồn cào, kêu ọt ọt hoài luôn á. Mời đại gia đình ăn cơm mà. Em mẹ mày. Giờ mình chan tương vô cái mình thưởng thức thôi cả nhà ơi. Nãy giờ chờ đợi mỗi mòn đói quá trời đói, giờ quất cái trời. Cảm giác thế nào? Cảm giác rất là lạ nha các bạn. Lần đầu tiên mình ăn cái món cơm chiên cá mặn luôn á mọi người. Đéo tin. Rất là ngon. Nè, xương nè. Xương nấu xương đưa cha. Ai kêu ăn xương nè. Thì ông ăn thì là tôi ăn tôi mới ăn xương, còn ông ăn đưa tôi làm gì nào. Nè, tao liếm hết thịt nè, còn xương nè ăn đi. Cho ăn đi. Chơi kỳ. Nha. Cặp vô một miếng cà chua với một miếng dưa leo. Cắn ớt bắp cay. Mình cắn hai miếng cũng đúng nha. Mọi người biết sao mà mình để ngồi lên đây không? Không chẳng có tác dụng vậy, chỉ có đẹp hơn không làm gì hết. Để ngồi để trang trí mọi người. Ăn thì vẫn ok, nhưng mà chủ yếu là trang trí cho đẹp, nhìn nó cái phần bắt mắt hơn nha mọi người. Món này rất đơn giản mà làm ăn cũng nhanh gọn lẹ lắm mọi người. Xương nè. Xương vậy ăn đi chứ bỏ chiều người ta. Quất luôn, tôi quất xương luôn. Nếu ăn xương là có lỗi đó. Lỗi gì? Lỗi mang chó.
Tại mấy xương này nhầm nhò với mấy con chó, con cho mấy xương phải nhiều kìa chứ. Tôi bắp rồi hả? Ừ. Con cho mấy con chó mấy xương này nó còn, chứ mình chửi lại ông lại ngược lại nữa. Cho không đủ. Cứ ăn không có đã sao chịu được. Rồi có trai cho nó cắn miếng. Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Đưa tay vô cho cắn miếng xong cái lúc đó mình đi chích ngừa ha. Thì mình cắn lại nó. Chạy qua chạy lại là những điều. Chạy luôn. Xuống rồi đó. Ngon. Mọi người ơi, mọi người xem video của anh em mình á, nếu thấy hay mọi người giúp đỡ cho anh em mình xin một nút like và đăng ký kênh nha mọi người, để anh em mình có một cái chút động lực và kinh phí làm những cái video tiếp theo cho có phần hay hơn cho mọi người xem nha mọi người. Đéo, đéo và đéo. Ok xong. Sao nữa? Giờ đang nói giờ xương nè. Luôn á, thường à, xương nhỏ quá. Bước luôn. Nhai nước luôn. Ừ. Bỏ túi đi lát. Bỏ túi đi lát này buồn buồn lấy móc gan. Túi là bỏ cha. Bỏ túi đi. Chứ nhỏ như quay là lặn hay lặn như lưng quần nữa á. Mà để lát đi rồi đem đi cho mấy tiểu tượng ngoài cho ăn. Ngon quá. Ăn là chua được không? Gì? Ăn là chua được không? Được chứ có gì đâu. Cái gì đâu ăn được hỏi thì nội ba. Ăn là chua nhiều tốt lắm. Ăn cà chua gì tốt gì là nói cho mọi người nghe luôn nè. Năm nay là mình biết đơn giản thôi, ăn cà chua nhiều nó đẹp da. Bởi vì thấy da mình đẹp không? Em mẹ mày. Ăn dứa tự tin gầy đẹp không? Tự tin quá anh Tạo ơi. Ít mụn trứng cá. Ừ. Nó mụn trứng cút không à. Rồi sau khi hai anh em mình đã bào hết cái dĩa này cũng gần hết rồi nha mọi người ơi. Thật sự là rất là cay, ăn được mình ăn cay không có được tốt cho lắm á, nhưng mà mình ăn mấy món ăn này mình cũng rất thích là phải có ớt để cay để có phần hít hà đồ cho mọi người xem. Cái gì với hai anh em bào cũng ghê lắm nha. Bào hết cái dĩa luôn. Ăn nguyên với cơm chung luôn. Ngon lắm mọi người ơi. Ở nhà mình có gì mình tận dụng nấy trong cái mùa dịch này mọi người. Thì nếu mọi người thấy hay á, mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ cho anh em mình nha mọi người ơi. Cho kênh mình nó được phát triển được 10k sub nha mọi người. Cố gắng lên tới từng ấy là cũng được rồi. 10k sub là nhiêu? 10k sub là nhiêu? 10k sub là 10.000 người đăng ký á. Đúng không? Thì mình đặt chỉ tiêu từ từ lên thôi, chứ mình đừng đòi cao quá, người ta nói chèo cao quá té đau à. Đúng không mọi người? Đừng có tham lam quá thì tham gì vừa thôi. Thì ví dụ như hơi may mắn nó được 100.000 người đăng ký cũng được. Rồi bây giờ chắc có lẽ video mình tạm ngừng ở đây nha mọi người. Thì anh em mình sẽ hẹn mọi người cái video tiếp theo sẽ có phần sinh động hơn. Thì mọi người hãy bình luận cho anh em mình một cái ý kiến để anh em mình sẽ ra những cái video mới cho mọi người xem nha. Rồi bây giờ thì nói lời tạm biệt và chia tay mọi người. Chào mọi người. Chào mọi người nha, bye bye. Chúc mọi người buổi trưa vui.